Xin chào các bạn, mình là Thủy, đến từ Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nói về một chủ đề rất quen thuộc nhưng cũng rất thú vị, đó là các thể loại sách. Bạn có thích đọc sách không? Lần cuối cùng bạn đọc một cuốn sách là khi nào? Mình từng là một người đọc rất nhiều. Khi còn là học sinh, mình thích đọc tiểu thuyết. Tiểu thuyết là những câu chuyện dài, có nhiều chương và nhiều nhân vật. Nhân vật là những người xuất hiện trong câu chuyện. Có thể nói, nhờ đọc tiểu thuyết mà mình học được cách hiểu cảm xúc của người khác. Một trong những tác giả Việt Nam mà mình thích nhất chính là tác giả Nguyễn Nhật Ánh. Ông nổi tiếng với thể loại tiểu thuyết dành cho tuổi mới lớn. Tuổi mới lớn là giai đoạn từ 12 đến 18 tuổi, khi các bạn trẻ bắt đầu trưởng thành về tâm lý và cảm xúc. Sách của ông thường xoay quanh tình bạn, tình yêu tuổi mới lớn và gia đình. Có nhiều sách của ông đã được dịch sang tiếng Anh, ví dụ như cuốn sách Cho tôi một vé đi tuổi thơ. Tác giả Nguyễn Nhật Ánh dùng từ ngữ khá dễ hiểu, nên mình nghĩ những người bạn đang học tiếng Việt cũng có thể tìm đọc thử đấy. Có một giai đoạn mình đọc rất nhiều sách về phát triển bản thân. Sách phát triển bản thân là những sách giúp chúng ta trở nên tốt hơn hoặc mạnh hơn theo thời gian. Những cuốn sách đó giúp mình nhìn lại bản thân và đặt câu hỏi: mình thực sự muốn trở thành người như thế nào? Có một cuốn sách rất nổi tiếng là The Seven Habits of Highly Effective People của Stephen Covey. Cuốn sách này được dịch sang tiếng Việt là 7 thói quen của người thành đạt. Cuốn sách này đã xuất bản từ lâu nhưng vẫn còn giá trị. Tác giả nói về 7 thói quen giúp chúng ta sống có trách nhiệm và chủ động hơn. Chủ động có nghĩa là không chờ đợi người khác quyết định thay mình. Từ khi có con, thói quen đọc sách của mình thay đổi hoàn toàn. Bây giờ mình đọc nhiều sách thiếu nhi hơn. Sách thiếu nhi là sách dành cho trẻ em. Những cuốn sách này thường có nhiều hình minh họa. Hình minh họa tức là hình vẽ giúp người đọc dễ hiểu nội dung hơn. Khi đọc sách cùng con, mình nhận ra rằng những câu chuyện đơn giản lại chứa đựng nhiều bài học sâu sắc. Ngoài sách văn học và sách thiếu nhi, còn có một thể loại mình rất thích, đó là hồi ký. Hồi ký là sách kể lại những sự kiện có thật trong cuộc đời của một người. Nếu người đó tự viết về chính cuộc đời mình thì gọi là tự truyện. Có một cuốn hồi ký rất truyền cảm hứng, đó là cuốn Educated của Tara Westover. Cuốn sách nói về một cô gái lớn lên trong một gia đình rất nghiêm khắc và không được đi học khi còn nhỏ. Sau này, cô tự học và cuối cùng vào được Đại học Cambridge. Câu chuyện này cho thấy sức mạnh của giáo dục và ý chí cá nhân. Những cuốn hồi ký giúp mình hiểu rằng thành công không bao giờ đến dễ dàng. Thành công thường đi kèm với thất bại, nỗ lực và cả những lúc nghi ngờ chính mình. Có người thích đọc sách trinh thám. Trinh thám là thể loại sách có yếu tố điều tra, bí ẩn, thường xoay quanh một vụ án. Có người lại thích sách khoa học. Sách khoa học là sách nghiên cứu về thế giới tự nhiên và xã hội. Những cuốn sách khoa học thường cung cấp kiến thức chuyên sâu. Chuyên sâu nghĩa là rất chi tiết và tập trung vào một lĩnh vực cụ thể. Ở Việt Nam, văn hóa đọc đang thay đổi. Trước đây, người Việt chủ yếu đọc sách giấy. Nhưng hiện nay, nhiều người chuyển sang đọc ebook. Ebook là sách điện tử, có thể đọc trên điện thoại hoặc máy tính bảng. Ngoài ra, cũng có người nghe sách nói khi đang lái xe hoặc tập thể dục. Tuy nhiên, mình vẫn thích cảm giác cầm một cuốn sách giấy trên tay. Mình thích mùi giấy mới, thích cảm giác lật từng trang sách. Mỗi khi lật một trang sách, mình cảm thấy có một sự kết nối rất đặc biệt giữa mình và cuốn sách. Mỗi giai đoạn trong cuộc sống, mình lại đọc một thể loại sách khác nhau. Khi còn trẻ, mình đọc để mơ mộng. Mơ mộng nghĩa là tưởng tượng về một thế giới đẹp hơn. Khi đi làm, mình đọc để học hỏi. Khi làm mẹ, mình đọc để hiểu con hơn. Và mình nhận ra rằng
thể loại sách chúng ta chọn thường phản ánh giai đoạn cuộc sống của chúng ta. Mình không đọc quá nhanh, mình đọc chậm, suy nghĩ và đôi khi ghi chú lại những câu mình thích. Có khi mình cũng chia sẻ cảm nghĩ của mình về một cuốn sách hay trên mạng xã hội. Mình nghĩ đọc sách không phải là một cuộc thi. Không cần đọc thật nhiều để chứng minh điều gì. Điều quan trọng là chúng ta tìm được một cuốn sách phù hợp với mình. Có thể hôm nay bạn đọc sách để học một kỹ năng mới. Có thể bạn đọc để tìm sự an ủi. Hoặc có thể bạn đọc chỉ để thư giãn. Dù là thể loại nào, sách vẫn là một cách rất hay để chúng ta mở rộng thế giới của mình. Hy vọng qua tập podcast hôm nay, bạn không chỉ học thêm từ vựng về các thể loại sách, mà còn cảm thấy được truyền cảm hứng để đọc một cuốn sách nào đó trong tuần này. Cảm ơn bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo.